Rồi dắt cái đó ra, dắt cái đó lên đây, chuyển qua tự động. Ê, Ủa chuyển tự động luôn. chuyển qua tự động đi. Nhấn nút on, nhấn nút on bên kia. On á, on tự động á. Bấm ốp, cắt sau bấm ốp, ốp ở trên đó, ốp. Rồi chuyển qua chế độ tay, bấm chạy lên đi. Rồi nhấn nút đẩy sản phẩm, nhấn nút đẩy sản phẩm á. Bấm tới đi, bấm tới đi rồi đẩy. Rồi đẩy đi, về cắt đầu đi. Quay chi tự nó về, ông bấm nó về thôi chứ. Rồi nhấn nút cắt tay á. Rồi dán kề đầu. Chuyển qua tự động báo on đi. Rồi tắt máy đi, tắt máy nghỉ đi, cho nó cắt sâu đó, tắt máy nghỉ dọn đồ nghề.